đã so trên cáo nữa thôi lọc mang em ít lọc lọc chiên thật như chiên thật như mi chiên dạ cũng hết mà lọc tầng hả xin lấy dương à Thôi tìm lại bộ tuột đó yeah. Rồi tôi về cái này bây giờ ham mua blog đã cho nó nào cảm nghĩ đã cho nó tôi về để mất nhá đã vâng đã ta mua đây chú lục rồi ta nó bí nữa chữ đây đâu ra cho này giá này ra chỗ ập cho anh này ập luồng hả đây này đây cả anh chờ tập điện cả chơi mình đủ rồi đi lọc hả ăn nữa nè bệ nông pa bảy phải dọn lắm qua nữa rồi rồi pi bật lồng pi bật cất rồi nghịch chừng vậy nào mình đâu nha anh nghịch không đã bao nhiêu chuyện thôi một bản đây nó mùi cái này mấy con đấy bây giờ làm sao tên ban này qua